làm sâu dần ngày mới con nhẹ nhàng. Vững tin vào Chúa con từng bước không vội vàng. Khó khăn hiểm ác đang bủa kín con chẳng màng. Một đời này con xin theo ngày đi khắp nơi. Con xin dâng tuổi thơ con bao hồn nhiên vui bước trong câu kinh. Lời yêu thương huynh trường bao năm trước đôi tay con. Miệng con đây con xin dâng lên tất cả. Tuổi xuân bao nhiêu mộng mơ khao khát trong hy sinh, nhận tâm con dâng lời ca cao hát. Ôi Giêsu, nguyện vui bên con yêu con trong mỗi ngày. Để con được mãi vẫn đi cùng Chúa an tâm, vượt núi khó huy gian tràn con cùng Chúa ra đi làm mối men cho đời mang được hân hoan dâng lời ca. Tôn vinh danh của Cha ơi vĩ đại, cao ngời vì yêu trần thế đã đem cả xác thân cha của lễ hiến dâng cho đời con lòng mê bao dung từng bước dắt con trên đường đi của dân con dâng lại thôi. Có yêu thương vào mỗi đêm thân con thân tâm thánh xuân có trong tình yêu tha. Một niềm tin chung kiên.
tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa. Mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa. Dù trần gian bao khó nguy ngập tràn, tình Ngài thương con bước đi bình an. Xin ngợi ca bao la tình thương Chúa. Mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa. Chọn niềm tin con phó trong tay Ngài, vì đời con tất cả là hồng ân. Đời con là những tháng ngày trôi, Chúa an bài cho thật biết bao lạ lùng. Đời con là tiếng hát không ngơi, ca khen muôn đời lời tạ ơn Thiên Chúa. Tạ ơn vì những lúc bình an, Chúa thương tặng ban cuộc sống vui tràn hòa. Tạ ơn vì những lúc nguy nan, Chúa đã thương ban niềm cậy trong mình. Đời con là những lúc buồn vui, Chúa luôn kề bên cùng sớt chia vui buồn. Đời con là tiếng hát vang xa, hoan ca muôn đời lời tạ ơn Thiên Chúa. Tạ ơn vì những lúc hiền ngoan, Chúa thương tặng ban nguồn thánh ân tuôn tràn. Tạ ơn vì những lúc điều ngoa, Chúa đã thương tha bằng tình yêu bao la. Xin tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa. Mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa. Dù trần gian bao khó nguy ngập tràn, tình Ngài thương con bước đi bình an. Xin ngợi ca bao la tình thương Chúa. Mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa. Chọn niềm tin con phó trong tay Ngài, vì đời con tất cả là hồng ân. Xin tạ ơn, con xin tạ ơn Chúa. Mãi muôn đời con xin tạ ơn Chúa. Dù trần gian bao khổ nguy ngập tràn, tình Ngài thương con bước đi bình an. Xin ngợi ca bao la tình thương Chúa. Mãi muôn đời ca vang tình thương Chúa. Chọn niềm tin con phó trong tay Ngài, vì đời con tất cả là hồng ân. Vì đời con tất cả là hồng ân. Xin gửi lời chào đến quý đức cha, quý cha, quý tu sĩ nam nữ cùng toàn thể quý ông bà, anh chị em. Ngày đầu tiên chúng con xin quý đức cha cùng tất cả quý vị chúng ta hợp với chúng con dâng lời tạ ơn Thiên Chúa vì muôn hồng ân Chúa đã tuôn đổ xuống giáo xứ Bình Thái thân yêu của chúng con. Chiều hôm nay ngày mùng 5 tháng 10 năm 2020, giáo xứ chúng con hân hoan khánh thành hoa viên cũng như kết thúc việc trùng tu ngôi thánh đường cũng như là các công trình phụ phục vụ cho nhu cầu mục vụ của giáo xứ. Tất cả những điều đó đều là hồng ân của Thiên Chúa ban cho tất cả chúng con. Thứ đến, chúng con xin gửi lời tri ân đến quý ân nhân xa gần, những người đã rất quảng đại giúp đỡ cho chúng con
bằng những lời cầu nguyện cũng như bằng những sự giúp đỡ hết sức thiết thực để giúp cho chúng con hoàn thành tốt những công trình mà chúng con đã thực hiện. Và điểm nữa, chúng con cũng xin tri ân đến quý bà anh chị em trong giáo xứ Bình Thái thân yêu. Quý bà anh chị em đã cùng với nhau hiệp nhất để dưới sự hướng dẫn của cha chánh xứ cũng như ban hành giáo, ban của giáo xứ cũng như là của các giáo khu cùng cộng tác với nhau qua những lời cầu nguyện cũng như những giúp đỡ, những góp ý chân thành giúp cho việc trùng tu giáo xứ Ngô Thánh Đường của giáo xứ cũng như là các công trình phụ, các cái và đặc biệt là hoa viên của giáo xứ được hoàn thành một cách tốt đẹp. Ước mong rằng những cơ sở vật chất mà chúng ta có đây là điều kiện tốt nhất để cho chúng ta có thể thờ phượng Chúa, để có thể cho các em giáo thiếu nhi học hỏi giáo lý, cũng như là điều kiện để chúng ta sum họp quây quần trong những công việc của giáo khu hay là của các hội đoàn. Một lần nữa, thay mặt cho chánh xứ, con xin gửi lời tri ân đến quý đức cha, quý cha, quý tu sĩ nam nữ, cùng quý ân nhân xa gần và tất cả quý ông bà anh chị em trong giáo xứ. Xin Chúa là nguồn mọi phúc lành, chúc lành đến quý đức cha, quý cha cùng tất cả quý vị. Con xin chân thành tri ân.